Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 29, sau khi cái tên Khương Phong kia nhìn thấy Diệp Phàm, hắn ta đã liền đi tới khiêu khích và mỉa mai anh ấy. Và rồi, sau một hồi võ mồm, cuộc chiến giữa cả hai liền diễn ra, thân thể Khương Phong phóng lên không trung, cước bộ đạp thẳng về phía Diệp Phàm. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng liền vung quyền lấy tay chống đỡ, sau đó nắm lấy cổ chân tinh kia, anh ấy liền ném bay hắn về phía xa. Chưa dừng lại ở đó, khi thân thể Khương Phong bị đánh xuống mặt đất, Diệp Phàm đã liền bay người lên không trung truy kích. Thế nhưng, Khương Phong rất nhanh đã tránh né, trường kiếm xuất ra, hắn ta liền đánh thẳng về phía Diệp Phàm. Thấy vậy, Diệp Phàm đã ngay lập tức phải tránh né, nhưng cơ hội công kích của tên kia đi chệch hướng, anh ấy xoay người tung ra một quyền đấm trúng mặt của Khương Phong, khiến hắn ta thổ huyết, thân thể bị chấn ngược về phía sau, bay xa hàng chục mét rồi đập mạnh vào gốc cây, hiển nhiên bị thương không nhẹ. Lúc này, nhìn cái tên Khương Phong nằm gục xuống mặt đất, Diệp Phàm chậm rãi bước tới, thanh âm vang lên nói: "Tu sĩ thần kiều cảnh giới thì ghê gớm lắm sao? Chẳng phải bị một phàm nhân như ta đánh bay à? Chẳng có chút nào đặc biệt cả." "À không, da mặt của ngươi rất dày, làm cho bàn tay của ta có chút đau đớn, nhưng mặt của ngươi có đau không?" Dứt lời, Diệp Phàm liền tung quyền vào mặt hắn ta, khiến Khương Phong đau đớn. Thấy vậy, Diệp Phàm cười nói: "Ngươi có phải là cao thủ cao cao tại thượng hay không? Ngươi tại sao lại không kiêu ngạo thêm một chút nữa? Sau đó, đem má bên trái cũng in luôn một dấu tay của ta đi." Nghe vậy, Khương Phong gào thét, hắn dùng toàn bộ sức lực yếu ớt của mình túm lấy cổ áo của Diệp Phàm, nắm lại tựa như muốn xé rách. Thế nhưng, đáp lại hắn ta, Diệp Phàm chỉ mỉm cười nói: "Quả nhiên là cường giả, đối phó với một phàm nhân như ta mà cũng phải dùng tới chiêu này." Dứt lời, Diệp Phàm liền xách cổ Khương Phong dậy, sau đó đánh gãy hai chân của hắn, làm tên kia phải quỳ gối trước mặt Diệp Phàm. Thấy thế, Diệp Phàm lại cười nói: "Nam nhi dưới gối là hoàng kim, ngươi quỳ lạy với ta như vậy, làm ta ngại quá. Thôi, đứng lên đi." Lời nói vừa dứt, Diệp Phàm lui lại liền tung quyền vào mặt của Khương Phong, đồng thời thanh âm vang lên nói: "Cũng đến lúc thực hiện lời hứa rồi, lúc ngươi tuyên bố lấy mạng ta, ta đã thề nhất định phải lấy mạng của ngươi." Dứt lời, Diệp Phàm liên tiến về phía Khương Phong lấy mạng hắn ta. Thế nhưng đúng vào lúc đó, ở phía sau, đám người của Khương gia đã liền lao tới. Trên tay bọn họ, những mũi lao sắc nhọn liền xỉa về phía Diệp Phàm, thế nhưng mỗi lần mũi lao kia phóng tới, Diệp Phàm đã ngay lập tức tránh né. Cước bộ thi triển, anh ấy liền đá văng từng tên ra xa. Có thể nói, Diệp Phàm lúc này đã thể hiện ra thực lực chính thức của mình. Chỉ một lát sau, toàn bộ đám người vô danh của Khương gia đã bị anh ấy hạ gục. Ở phía xa, Khương Hán Trung chứng kiến chuyện này cũng không nhịn được nữa. Cước bộ thi triển, ông ta liền lao tới ngăn cản Diệp Phàm lại. Sau đó, thanh âm của ông ta vang lên nói: "Một phàm nhân sau khi ăn thánh dược, thân thể lại có thể đạt tới trình độ này, thánh dược quả nhiên danh bất hư truyền. Ngươi cho rằng mình có thể khống chế được ta hay sao? Đừng có tự cho mình là đúng." Dứt lời, Diệp Phàm như thiểm điện phóng về phía trước công kích. Thấy vậy, Khương Hán Trung liền lao lên, trường thương liền đánh về phía Diệp Phàm. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, Diệp Phàm bị chấn bay. Thế nhưng, lợi dụng cơ hội đó, Diệp Phàm đã nhanh chân lao về phía Khương Phong và kết liễu sinh mệnh của hắn. Tuy nhiên, vào lúc đó, ở phía xa, trưởng lão Cơ Vân Phong cũng đã tới. Sau đó, ông ta liền cùng Khương Hán Trung vây lấy Diệp Phàm lại. Lúc này, hai lão ngoan đầu kia nói với Diệp Phàm, chỉ cần đi vào hái thánh dược cho bọn chúng ở trên đỉnh núi, nơi chiếc quan tài kia tọa lạc, thì bọn chúng sẽ tha mạng. Nghe vậy, Diệp Phàm cũng liền đưa ra điều kiện yêu cầu hai lão gia hỏa kia thả 6 người bạn của mình ra. Sau đó, chưa cần sự đồng ý của hai lão, Diệp Phàm đã liền cầm một tảng đá lớn ném thẳng về phía những bộ xương khô ở phía trước. Cũng vì thế, đám xương khô kia cứ thế theo phương hướng của Diệp Phàm mà ùn kéo tới. Chứng kiến chuyện này, hai lão gia hỏa kia giật mình. Ngay lập tức, bàn tay họ khẽ động, một luồng lôi điện liền bắn thẳng về phía những bộ xương khô. Thế nhưng, những bộ xương khô kia quá nhiều, bọn chúng cứ ùn kéo tới. Trong nháy mắt, tử khí đã bao trùm toàn bộ nơi đây. Thấy vậy, đám người của Khương gia và Cơ gia đã liền bỏ chạy. Lúc này, chỉ còn lại Diệp Phàm cùng hai lão gia hỏa kia mà thôi. Chứng kiến rất nhiều xác khô đang không ngừng lao đến, bọn họ liên tục càn quét nhưng không xuể. Cuối cùng, hai người Khương Hán Trung và Cơ Phong phải dùng ra pháp bảo mới thoát được khỏi đám xương khô và đem Diệp Phàm đi tìm thánh dược. Đến đây thì hết tập 30 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.